Phú Hào vừa muốn ra tay thì nhận được một cú điện thoại. Một giây sau Phú Hào lại từ ác lang biến thành cừu. Không chỉ đuổi những người đến hỗ trợ, hắn ta thậm chí còn thấp giọng xin lỗi đối phương. Ông Mạc, vừa rồi đã mạo phạm đến các người. Tôi xin lỗi Mạc tiên sinh. Chuyện hôm nay, đúng như ông đã nói, đến đây là kết thúc. Tốt, vậy phải hỏi tiểu thư nhà ta có đồng ý hay không? Ngô tiểu thư, mắt tôi không nhìn thấy núi Thái Sơn, đã mạo phạm cô, mong Ngô tiểu thư lượng thứ bỏ qua. Hạ Văn Sơn đã biết chịu thua, cúi đầu nhận sai với Ngọc Trinh. Hạ Vũ Hà muốn nói cái gì đó, nhưng Hạ Văn Sơn đã dùng ánh mắt ngăn cản hắn. Ngọc Trinh, tôi cũng không phải người tính toán chi ly. Nếu các người đã nói vậy thì quên đi. Vậy thì quên nó đi. Nhưng tôi có một vài từ muốn nói, đặc biệt là Hạ Vũ Hà. Sau này đừng làm khó Võ Tổng nữa, nếu không thì đừng trách tôi vô lễ. Mặc dù lúc này Hạ Văn Sơn đã tỏ ra biết điều, nhưng Hạ Vũ Hà vẫn im lặng. Hạ Văn Sơn, Hạ Vũ Hà, con gái anh, vẫn chưa muốn từ bỏ. Ông già nghiêm mặt, sau đó nở nụ cười rạng rỡ trên khuôn mặt gầy gò. Mạc lão tiên sinh cười thì tôi yên tâm rồi. Chỉ cần cô Ngô đừng làm khó chúng tôi sẽ hài lòng. Nói đến đây, Hạ Văn Sơn đưa cho Hạ Vũ Hà một ánh mắt. Vũ Hà, những gì cô Ngô nói, con đã nhớ rõ hết chưa? Hạ Vũ Hà đấu tranh rất lâu, Hạ Vũ Hà mới dùng mũi ư một tiếng, sau đó liền nghênh ngang rời đi. Mạc lão tiên sinh, nếu không có gì khác, tôi xin đi trước đây ạ. Cô Ngô, tạm biệt. Dứt lời Hạ Văn Sơn cũng xoay người đi ra ngoài. Lúc này đầu óc tôi trống rỗng, thân thể cứng ngắc hoàn toàn hóa đá tại chỗ. Ngọc Trinh bỗng nhiên vỗ cánh tay tôi, lúc này tôi mới như tỉnh mộng. Võ Tổng, anh bị sao vậy? Không phải là chúng ta chứ? Ngọc Trinh lúc này trở lại hình dáng quen thuộc của tôi, cười dài cùng Ngọc Trinh cường thế vừa rồi. Tôi như hai người khác nhau, tôi đã bị chúng ta, là bị ngươi dọa chúng ta. Ngọc Trinh, em là ai? Ông già này là ai? Không ngờ ngay cả Hạ Văn Sơn cũng phải cúi đầu, không thể tin được. Tôi là ai? Tôi là ai? Tôi là Ngọc Trinh, anh thực sự không biết em phải không? Khi nói chuyện, Ngọc Trinh sờ trán tôi, hình như không sao, sao lại trở nên ngu ngốc như vậy? Đừng có thừa nước đục thả câu, anh thực sự muốn biết. Ngọc Trinh mỉm cười nhìn tôi, nhưng ánh mắt lại rất nghiêm túc. Tiểu thư, tôi sẽ đi dạo một vòng. Hai người nói chuyện, nói xong lão già liền đi ra ngoài. Tôi nhịn không được vội vàng hỏi Ngọc Trinh, ông già đó là ai? Thật ra em cũng không biết ông ta tên gì, chỉ biết hắn là quản gia Ngô gia. Đừng hiểu sai, nhà mà em nói không phải nhà anh đã tới, mà là Ngô gia ở Kinh Thành. Sao lại liên quan đến Kinh Thành? Như vậy là nhà của em là chi nhánh của Ngô gia Kinh Thành, hơn nữa còn có quan hệ huyết thống rất nồng đậm. Người đứng đầu nhà họ Ngô ở Bắc Kinh hiện nay là ông nội em, đó là bố ruột của bố em. Hơn 20 năm trước, bố em chọc giận ông nội và bị đuổi ra ngoài. Sau đó cha tôi đi lang thang đến Long Thành, một tay xây dựng tập đoàn Ngô Thị. Lúc đó em chưa sinh. Sau đó bố em cũng không nhắc tới. Võ Tổng, em không có ý giấu anh. Cho đến khi ông quản gia đến cách đây vài ngày, ông nội muốn chúng tôi nhận tổ quy tông. Không biết anh có ý gì không? Đó là ngày em đưa anh về nhà. Tôi chưa bao giờ mơ về nó. Ngô Chiết trước kia là thiếu gia ở Bắc Kinh. Lý do khiến Hạ Văn Sơn thay đổi thái độ 180 độ, đây là nguyên nhân chính. Một cuộc điện thoại biết được thân phận của Ngọc Trinh. Bỗng nhiên, tôi phát hiện ra tôi và Ngọc Trinh khoảng cách trong nháy mắt bị kéo xa. Vậy Ngô gia ở Kinh Thành kêu Mạc lão tiên sinh, mục đích đến Long Thành là gì? Nghe tôi hỏi thế này, nụ cười của Ngọc Trinh đã biến mất, thay vào đó là nỗi buồn. Ông nội muốn em đến Bắc Kinh phát triển, tập trung huấn luyện em, nhưng em vẫn chưa đồng ý. Nếu đến Bắc Kinh, sau đó một thời gian dài chúng ta sẽ rất khó gặp lại nhau nữa. Em sẽ nhớ anh. Thì ra Mạc lão tiên sinh là muốn đưa Ngọc Trinh về Kinh Thành. Không có gì ngạc nhiên khi hắn nói, để em chuẩn bị tinh thần trước. Đây là một điều tốt. Nếu Kinh Thành Ngô gia coi trọng em như vậy, vậy thì em không nên bỏ lỡ cơ hội. Tất nhiên em cũng hiểu điều đó, nhưng anh không buồn khi em rời xa anh sao? Không biết níu kéo à? Đi Kinh Thành bao lâu mới về? Hừ. Ngọc Trinh nặng nề thở dài, đôi mắt đầy trìu mến. Em còn trẻ mà. Điều đầu tiên anh nghĩ đến là vấn đề tương lai. Tình cảm của con cái có thể tạm thời gác sang một bên. Võ Tổng, sau khi suy nghĩ rất nhiều, tôi quyết định đi. Cơ hội phát triển ở Bắc Kinh. Không được, em không thể lấy tương lai của mình ra để đùa giỡn được. Tôi không đồng ý. Ngọc Trinh phức tạp nhìn tôi vài lần, cuối cùng muốn thay đổi. Chẳng mấy chốc Mạc lão đã tới. Tiểu thư, ông chủ đã gọi. Ông bảo cô quay về. Tôi biết rồi. Võ Tổng, vậy thì em trở về nhà trước, có gì thì gọi cho em. Nói xong Ngọc Trinh và Mạc lão liền rời đi. Tôi đã xem giờ, đã gần 5 giờ chiều rồi. Tôi lái xe đến cửa hàng cũ. Đã đến hơn 10 giờ tối. Khi tôi chuẩn bị về nhà, một người mặc vải thô, lão già áo vải đến rồi. Đúng là Mạc Trung. Tôi bước tới, cười nói, ông Mạc, muốn ăn gì không? Cảm ơn cậu. Có lẽ mục đích của tôi là gì? Trong lòng cậu cũng nên có bao nhiêu dự đoán. Mạc lão đầu nhất định là muốn để tôi rời khỏi Ngọc Trinh, nhưng tôi không thể hiện điều đó. Xin ông cho biết, hôm nay tiểu thư cố ý làm lớn chuyện. Chắc là cậu cũng vậy. Biết tại sao không? Cô ấy đang làm cho cậu nổi tiếng, để tránh sau khi cô ấy đi, người của Hạ gia lại làm khó cậu. Tất nhiên là tôi biết Ngọc Trinh không phải là một người phụ nữ tùy tiện. Mọi điều cô ấy làm đều là vì tôi. Vì vậy, cậu có nên làm gì đó cho cô ấy không?
Mạc Trung nói như vậy, tôi đương nhiên hiểu. Tôi cũng biết tôi và Ngọc Trinh khoảng cách ngày càng lớn. Sau khi quyết định xong, tôi khẽ gật đầu. Mạc lão gia yên tâm, tôi sẽ không làm chậm trễ tương lai của Ngọc Trinh. Cô ấy rất tốt với tôi cũng thích cô ấy. Tôi muốn cuộc sống của cô ấy có thể tuyệt vời hơn. Cảm ơn vì đã nghĩ như vậy. Có câu này của cậu, tôi cũng có thể báo cáo kết quả công tác với Ngô gia. Mạc Trung cũng như chút được gánh nặng, mỉm cười đứng dậy rời đi. Đêm nằm trên giường, tôi đã không thể ngủ trong một thời gian dài, vẫn chưa tìm được tung tích của Trần Kim Liên, lại muốn chia cách Ngọc Trinh. Và cuối cùng, hay là bởi vì năng lực của tôi quá yếu, không bảo vệ được Kim Liên, cũng không được Ngô gia tán thành. Lúc này tôi cảm thấy bất lực sâu sắc, nhưng sâu thẳm trong tôi có một sự bướng bỉnh không chịu thua. Người khác càng nhìn không nổi ta, tôi càng muốn sống như một con người. Và trong vài năm tới, động lực phần đầu lớn nhất của tôi, sáng sớm ngày mai, tôi nhận được điện thoại của Ngọc Trinh. Ngay khi biết cô ấy đã ở sân bay, tôi trách cô ấy không nói trước. Ngọc Trinh giải thích không muốn đối mặt với chia lìa, cứ thế mà đi. Nhưng cuối cùng vẫn không nhịn được, tôi cúp điện thoại và nhanh chóng đến sân bay. Lần đầu tiên nhìn thấy Ngọc Trinh, nàng cũng hai mắt đẫm lệ nhìn về phía tôi. Trái tim tôi như bị kim đâm. Chúng ta chỉ tạm thời chia tay, cũng không phải vĩnh viễn sẽ không gặp lại. Đừng buồn nữa, anh hứa, nếu có thời gian, anh nhất định sẽ đến Kinh Thành tìm em. Lần sau gặp là khi nào? 1 tháng, 2 tháng, hay là 1 năm? Nói tới đây, Ngọc Trinh đã khóc không thành tiếng. Tôi nâng mặt nàng kiên định nói, nhanh thôi mà, tin anh đi. Mặc dù trong lòng tôi và Ngọc Trinh đều biết rõ, lời hứa của tôi lúc này tốt nhất chỉ có thể xem là một lời nói dối trắng trợn. Tiểu thư, không còn nhiều thời gian nữa, đến lúc đi rồi. Kinh Thành bên kia, lão thái gia đã phái người ra sân bay đón tiểu thư. Tôi biết rồi. Ngọc Trinh hắng giọng giống lên một câu. Mạc Trung rốt cuộc không nói gì nữa. Nếu ông ấy có thể kêu Mạc Trung đến Long Thành đón em, điều đó có nghĩa là ông ấy rất coi trọng cháu gái ông. Nhưng Bắc Kinh là một môi trường mới. Đến đó rồi, hãy để tâm đến tính khí của mình, không thể như trước nữa. Đừng nóng vội khi gặp chuyện gì đó, hãy suy nghĩ nhiều hơn. Điều quan trọng nhất đó, nhớ chăm sóc bản thân. Em biết rồi, em đã nhớ tất cả những gì anh nói. Võ Tổng, em sẽ nhớ anh hôm nay, từng lời nói. Nhất là anh nói anh sẽ đến Bắc Kinh tìm em sẽ luôn nhớ. Hy vọng anh không thất hứa. Tôi há miệng, lại đột nhiên phát hiện không biết nên nói cái gì. Cuối cùng liền cười gật gật đầu. Nếu như vậy thì bà cô có thể yên tâm đi rồi. Đúng rồi, nếu như Hạ Vũ Hà còn dám làm phiền anh hãy gọi điện thoại cho em sẽ tìm người dọn dẹp cô ấy. Võ Tổng, anh cũng phải giữ gìn sức khỏe. Em sẽ chờ từng giây từng phút, ngày chúng ta gặp lại nhau. Ngọc Trinh nói xong những lời cuối cùng, đôi mắt lại ươn ướt, giọng nói nghẹn ngào. Một giây trước khi nước mắt trào ra khỏi hốc mắt, che miệng, xoay người đi về phía cửa lên máy bay. Chúc các bạn xem phim vui vẻ, nhớ like, đăng ký kênh cho mình nhé các bạn. Nhớ bấm chuông để nhận được các video mới nhất, sớm nhất nhé.